đánh diệt lại xong thì bắt đây có phần ngon quá nhỉ. Anh em ý là hỏi là hôm nay anh đi làm hôm nay anh nghỉ mà ngày nghỉ làm đây em ơi anh làm nước ở trên nhà có cái khay đựng chén đâu bây giờ em ơi nó trắng anh làm cái chén bên kia xem nào chén đấy em làm cái khay để chén này em bắt ăn đúng một trắng con ở nhà luôn con ơi. Khi ông bên trời thức dậy mẹ đến đây em lên trường bạn nào vui hò trong tiếng hát nhìn có lá mẹ biến trang đâu ông cho em được làm một khi ông bên trời đi lên khi ông bên trời đi ngủ mẹ lên lớp em lên đèn bạn làng vui hò trong tiếng hát niềm tin bao la mẹ biến trang đâu ai cho em đẹp lắm ôi cười đưa em vào đời đẹp những ước mơ đưa em vào đời đẹp những ước mơ nhưng mà những ước mơ quên thân là còn vui đâu đây vui đâu mà anh làm đây mà có em tao em đi để thắng con
cái sim của bác bên kia đẹp mình làm lại cái này đẹp cắt ăn vào đầu là trong chơi gì con đấy không được cầm nhá có cầm nên chỉ có một tí hơi xấu con nào còn trên để có sản đẹp cái gì em nước đây không nghĩ nha con ơi nghĩ nhá đi rồi mặc biết chưa rồi nắng này chắc là ngày hoàn toàn đấy làm bây giờ các bạn đi chung quanh em cũng vừa phải ổn định mà gọi anh cùng nhắn có gì đâu nhá lại là trong đấy nhá cháu nếu bạn đi ra ngoài xem nhà anh hàng đi xem dọn lưới chưa nếu mà dọn thì cháu cố hộ em đây có đắng đi mà có chất lượng của nhà đâu mà nhá cái hộ nhà anh Đông nhỉ? Vâng. Cái của anh đây nhưng mà mẹ cũng nhờ anh em về hộ tác phẩm. Bác nhờ đấy đó. Đấy của bác chúng mình bác làm được là nhờ em làm. Thế để cháu với bạn của mình bác nhé. Vâng, thế cảm ơn Đấy, cháu. bạn
anh có thể có phần đố cái không có gì không buồn mà sao đây chụp này là có việc anh của anh cái coi anh ôm để bày anh ôm thì anh vẫn hàng anh vui đặt cái đầu em ơi này, anh vui anh không cần anh đang tay vui rồi đấy thẳng đấy sáng anh vừa làm để chú nặng cháu chưa quen thì thôi dạ vâng cháu thử một chuyến xem video xem thế nào thế cô nhỉ cứ bây giờ nặng đầu tiên ạ nặng thì bỏ tất ra đi ạ nặng lắm không muốn tăng này thì nhá mình làm vào xếp đi đúng không nặng đấy em vui em đi ôm muốn em đây cũng bình thường thôi nào không cháu ơi cũng bình thường các bạn thế có nào không bình thường nhưng mà cái đuôi này các đuôi kia cánh của nhà mình kia dùng cái to kia cũng đi khó lắm to nhưng mà đòn đánh thì đứng nặng đây là kết thật đây là kết thật cái gì đấy cháu bảo là rồi thật nha đấy không phải ra cái hết tóm rồi cháu cái gì đấy cái hộp ôm mới nữa nhỉ ở nhà thời cậu mẹ thì nhé cháu nhá cái gì đấy cháu hồi nhỏ thôi em ba bé thì mẹ thì nhá để ta cái không nằm đấy nó phải đứng cái to cái được bạn mẹ đã loại nằm được cái lúc nãy không nằm mấy đâu nó phải đứng có con nên con ta kia nhá tôi cho nhá quá nó mọi người thấy cười xong cháu là tập vui ít thôi cháu biết ạ phát thì vui quen rồi cái nặng hơn mạnh mình cũng làm cái gì đánh em ơi cho ông nhiều này quen rồi cháu ít được mẹ quen rồi con ạ ôm mệt ôm nó bệnh gì hết cháu nhá
con ngồi đây con nhé. Nóng bên à? Phải nắng mặt đói à? Không phải làm cho con nhá. Chỉ đứng ở trên bờ xem bố làm thôi nhá. Xem các bác làm thôi nhá. Không làm đâu, mình còn nhỏ không làm được. Làm được đâu? Ốm đấy. Thấy chưa? Đúng không? Mua đi. Ngoan nhá. Ta biết là còn một cái nữa. Đông người thích nhanh. Chúng đang ăn chốt đây này. Nó đánh chốt hết. Mẹ là bạn nào cũng tốt lắm. Cho đừng. Đã một cái quen thì vui vậy thôi. Được mấy chuyến rồi, 3 4 chuyến rồi. Quen. Quen rồi. Em cứ ôm đi. Đưa đi. Thế thì làm ai cái cú rồi. Đại được một trận là cái mai lại. Hết rồi mày. Nhiều anh. Cảm ơn. Hết rồi. Em ở đây hết rồi. Đi. Qua đây. Con đi chơi với cô đây. Đánh mùi. Cái này á. Cái năm này. Hết rồi. Cái này này cái này. Một bữa ăn con tính chơi. Nhiều nữa nó. Đấy cho một cái bạc. Rồi. Tôi kéo bạn đi mà, các bạn đi tua.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.